4 năm sau khi ly hôn, khó khăn của Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng cũng lộ rõ. Phùng Thiệu Phong không phải là người đàn ông tốt thực sự. Từ một vùng nông thôn ở Hà Bắc đến liên hoan phim Berlin, Triệu Lệ Dĩnh đã xây dựng được khối tài sản trị giá 4,2 tỷ nhân dân tệ sau 7 năm đóng vai phụ. Ly hôn không phải là sự thất bại mà là sự khởi đầu của sự tỉnh táo. Cô nhận được tràng pháo tay của khán giả khi bế con trai tại buổi ra mắt phim Hoa Hướng Dương. Bà cũng đã thắp sáng 127 trường tiểu học nông thôn bằng tổ chức từ thiện Firefly, chứng minh rằng phụ nữ không cần phải đánh đổi giữa gia đình và sự nghiệp. Những người phụ nữ tập trung vào sự nghiệp là những người tự do nhất. Đạo diễn nổi tiếng Lý Tư Thành từng chia sẻ sau khi ly hôn rằng ngay cả sau khi ly hôn, họ vẫn là gia đình. Câu nói này không chỉ được thể hiện ở anh và Đồng Lệ Á mà còn được diễn giải sinh động nhất ở Triệu Lệ Dĩnh. Giờ đây, khi Triệu Lệ Dĩnh trở lại với công chúng với tác phẩm mới, Hoa Hướng Dương, vào mùa xuân năm 2025, mọi người đều đã thấy được sự thay đổi của cô theo thời gian. Sự thật về ly hôn, từ một nữ diễn viên ít được biết đến trở thành một nữ diễn viên quyền lực trong ngành điện ảnh. Sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh theo năm tháng thực sự rất kinh điển. Ngoài ra, cuộc chiến ly hôn kéo dài 4 năm của cô với Phùng Thiệu Phong cũng trở thành tấm gương tử tế nhất trong ngành giải trí. Lời nói của Trần Tư Thành cũng được phản ánh qua hai cặp đôi trước đây. Sự tan vỡ của hôn nhân không chỉ là sự lựa chọn của họ mà còn là sự thức tỉnh ý thức của người phụ nữ trong thời đại mới. Trên thực tế, vẫn còn dấu vết của cuộc ly hôn của họ. Họ không hợp nhau. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ một gia đình nông thôn thực thụ. Tôi lớn lên ở cánh đồng lúa mì. Mặc dù bố tôi là cảnh sát ở đồn cảnh sát, gia đình tôi không giàu có lắm. Phải đến năm 15 tuổi, cô mới tình cờ nhìn thấy quảng cáo về một chương trình tìm kiếm tài năng. Cô lấy số tiền lệ phí đăng ký đã dành dụm trong nửa năm và một mình đến Bắc Kinh. Anh đã đóng vai phụ trong Hoành Điếm suốt 7 năm trước khi có cơ hội trở thành ngôi sao lớn như ngày nay. Cô ấy hoàn toàn khác biệt với những ngôi sao được mọi người ủng hộ và có phim để quay ngay khi mới ra mắt. Trong 7 năm đó, cô ngủ trên một chiếc giường ký túc xá lớn và ăn cơm hộp có giá 5 nhân dân tệ mỗi hộp. Khi bà nghèo nhất, bà thậm chí không thể trả tiền thuê nhà hoặc tiền điện nước. Nhưng những khó khăn như vậy cũng khiến Triệu Lệ Dĩnh trở thành một nhân vật kiên cường. Khi quay phim Princess Asian, cô chỉ ngủ 3 tiếng mỗi ngày trong 7 tháng liên tiếp. Cô ấy bị thương ở lưng khi quay phim, nhưng cô ấy không bao giờ phàn nàn và chỉ âm thầm chịu đựng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong không chỉ sinh ra trong một gia đình giàu có ở Thượng Hải mà ông nội của anh còn là một ông trùm dệt may. Bố tôi cũng điều hành một doanh nghiệp gia đình với giá trị sản lượng hàng năm trên 1 tỷ đô la. Những người như anh ấy luôn có gia đình ủng hộ dù họ có làm gì đi chăng nữa. Được hưởng nền giáo dục quý tộc từ nhỏ nên việc ông bước vào ngành giải trí hoàn toàn là tình cờ. Anh ấy đồng ý ký hợp đồng chỉ vì mẹ anh ấy nói rằng bà muốn tập thể dục. Có thể nói anh ấy là một cậu bé ngoan và nghe lời mẹ. Điều này giúp gia đình dễ dàng kiểm soát anh ấy hơn, nhưng lại quá khó chịu trong hôn nhân. Sau khi hai người kết hôn, Phùng Thiệu Phong nghe theo mẹ, muốn nhốt Triệu Lệ Dĩnh vào trong gia đình. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh phải làm việc 16 tiếng một ngày trên phim trường Minh Lan truyện, trong khi Phùng Thiệu Phong chỉ biết chơi game. Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu đọc kịch bản 3 ngày sau khi sinh con, nhưng Phùng Thiệu Phong lại chia sẻ nỗi bối rối trong cách nuôi dạy con trên mạng xã hội. Sự tương phản mạnh mẽ như vậy khiến mọi người có chút bối rối, bởi vì lúc đầu mẹ Phùng Thiệu Phong muốn người phụ nữ làm nội trợ, người đàn ông làm người ngoài, nhưng bây giờ mọi chuyện đã hoàn toàn đảo ngược. Vì vậy, mẹ anh đã tiến tới. Trong buổi họp gia đình, ông còn nói rằng con dâu nhà họ Phùng phải chăm sóc chồng con. Việc cô ta xuất hiện trước công chúng như thế này là không đúng mực. Xét theo góc độ này, Triệu Lệ Dĩnh không thể chấp nhận được. Cô ấy là ai? Sinh ra trong một gia đình bình thường, giờ đây khi đã thành đạt, làm sao cô có thể chịu đựng được việc ở nhà và chỉ là một người phụ nữ chăm sóc chồng con? Khi cô cần Phùng Thiệu Phong,
cô lại phát hiện Phùng Thiệu Phong không thể là chỗ dựa của cô, thậm chí có lúc còn phải dựa dẫm vào cô. Sự thật này đương nhiên khác xa với tưởng tượng của Triệu Lệ Dĩnh. Cuối cùng, hai người ly hôn vì bất hòa về tình cảm và vấn đề nuôi dạy con cái. Sau khi ly hôn, vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, hai bên cuối cùng đã chấm dứt tranh chấp. Đằng sau tuyên bố này là cuộc đàm phán kéo dài 3 tháng. Trước khối tài sản khổng lồ của gia đình Phùng, Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng chỉ yêu cầu được quyền thăm nuôi con trai và 2 bất động sản ở Bắc Kinh. Phùng Thiệu Phong chịu trách nhiệm nuôi con và hứa sẽ không can thiệp vào sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Với số tài sản lớn như vậy, việc để lại ngôi nhà có 2 căn nhà cũng giống như để lại cả ngôi nhà tay trắng. Trên thực tế, đây là cách tiếp cận tốt nhất. Nó không chỉ tránh được tranh chấp giữa hai bên mà còn ngăn ngừa trẻ bị chỉ trích trong tương lai. Sau khi ly hôn, hai người vẫn cùng nhau nuôi con. Giới truyền thông cũng chụp được ảnh hai người chơi đùa cùng các con trong dịp Tết Nguyên đán 2024. Cảnh tượng thật ấm áp, giống như một cặp đôi bình thường. Tôi phải nói rằng mặc dù họ đã ly hôn, nhưng họ rất giỏi trong việc nuôi dạy con cái. Họ sẽ không để nỗi lo lắng và đau khổ của mình ảnh hưởng đến con cái. Mặc dù đã ly hôn, họ vẫn là cha mẹ của những đứa trẻ. Đối với Phùng Thiệu Phong mà nói, kết quả này thực ra rất tốt. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, phải đến sau khi ly hôn, cô mới bắt đầu làm chủ sự nghiệp của mình. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục mở rộng. The Wind Blows in Half Summer năm 2022 và Traveling with the Phoenix năm 2023 đều trở thành những bản hit và luật giao thông của năm. Năm 2024, Article 20 được lọt vào danh sách rút gọn của Liên hoan phim Berlin. Tôi phải nói rằng những người phụ nữ tập trung vào sự nghiệp là những người đẹp nhất. Sau đó, giá trị thương mại của cô tăng vọt từ 18 hợp đồng quảng cáo lên 34 hợp đồng, và tài sản cá nhân của cô thậm chí còn vượt quá 4,2 tỷ đô la. Ly hôn có lẽ là lựa chọn tốt nhất đối với Triệu Lệ Dĩnh. Nếu cô ấy không ly hôn, có thể cô ấy vẫn gặp rắc rối trong gia đình. Bây giờ cô ấy đã ly hôn, cô ấy chỉ cần ra ngoài và tự lập. Từ một cô gái nhà quê giờ đây sở hữu khối tài sản cá nhân lên tới 4,2 tỷ đô la. Sự tăng trưởng bùng nổ này đến từ sự tàn nhẫn của cô. Khi quay bộ phim mới nhất, Hoa Hướng Dương, mặc dù đã đạt được nhiều thành tựu to lớn, cô vẫn sống ở một vùng nông thôn ở Hà Bắc trong 3 tháng để có thể gần gũi hơn với hình ảnh người phụ nữ nông thôn. Ông không chỉ sống một cuộc sống khỏe mạnh mà còn làm việc cùng dân làng và giảm được 86 kg. Đây thực sự là tình yêu. Một cô gái không xuất thân từ nghề nghiệp chuyên môn đã đạt được thành quả như ngày hôm nay nhờ sự chăm chỉ làm việc của mình trong nhiều năm. Các màn trình diễn của bà cũng được Học viện Hí kịch Trung ương đưa vào danh sách các tác phẩm giảng dạy. Những bộ phim cô tham gia đều rất thành công và cô đã giành được nhiều giải thưởng cho các vai diễn của mình. Điều đáng nói hơn nữa là để quan tâm đến phúc lợi cộng đồng, bà đã thành lập quỹ từ thiện Firefly. Cho đến nay, tổng cộng 127 trường tiểu học ở nông thôn đã được tài trợ. Một số người từng nói rằng cô ấy đã bỏ rơi chồng con, nhưng giờ mọi người lại nói rằng cô ấy trông thật tuyệt khi theo đuổi sự nghiệp. Tôi phải nói rằng điều đó là đúng. Nếu cô tiếp tục dây dưa với Phùng Thiệu Phong, không chỉ sự nghiệp của cô bị trì hoãn mà chỉ cần mỗi ngày ở nhà nghe mẹ Phùng Thiệu Phong giảng bài cũng sẽ khiến toàn bộ tình trạng của cô tụt dốc không phanh. Hơn nữa, nếu cô ấy thực sự từ bỏ diễn xuất thì mọi nỗ lực của cô ấy suốt nhiều năm qua đều trở nên vô ích. Hôn nhân không nhất thiết phải cô bước vào ngành giải trí không chỉ để kiếm tiền mà còn vì tình yêu dành cho diễn xuất. Nếu không có niềm đam mê, mọi nỗ lực chăm chỉ trong nhiều năm qua sẽ trở nên quá đau đớn. Mọi người đều nghĩ rằng cô sẽ rút lui khỏi ngành giải trí sau khi kết hôn. Vào thời điểm đó, nhiều người đã mắng cô và nói rằng cô có lỗi với người hâm mộ, nhưng giờ đây thành tích của cô thực sự đã nói lên tất cả. Khi cô kết hôn, một số cư dân mạng đã mắng cô.
khi cô ấy ly hôn, một số cư dân mạng đã mắng cô ấy, ngay cả bây giờ khi cô ấy đang tập trung vào sự nghiệp của mình, vẫn có người la mắng cô ấy. Tôi phải nói rằng lũ trâu chẳng bao giờ chấm dứt, thành công của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là thành công của riêng cô mà còn phản ánh một lối sống khác của hàng ngàn phụ nữ khác. Bạo lực gia đình luôn xảy ra ở mọi thời đại và thực sự rất khó khăn để một số phụ nữ dũng cảm ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh theo đuổi sự nghiệp sau khi ly hôn và chứng minh cho những người phụ nữ này thấy rằng cô có năng lực, không ai có thể sống thiếu người khác. Hơn nữa, nếu bạn muốn ly hôn, điều đó có nghĩa là bạn chắc chắn không hài lòng với cuộc sống của mình, vì vậy ly hôn tốt hơn nhiều so với việc không ly hôn. Phụ nữ không còn phải lựa chọn giữa sự nghiệp và gia đình, không phải ai cũng phải kết hôn, và không phải ai cũng cần người đàn ông là trụ cột gia đình và người phụ nữ là người nội trợ. Chăm lo cho gia đình không có nghĩa là từ bỏ sự nghiệp, và nỗ lực hết mình cho sự nghiệp không có nghĩa là từ bỏ gia đình. Bạn có thể có cả hai. Con gái ngày nay có hiểu biết hơn và sự độc lập về tài chính chiếm tỷ lệ rất lớn trong tiêu chí lựa chọn bạn đời của họ. Những gì người khác gọi là khái niệm truyền thống về tình yêu và hôn nhân hiện đang trở nên mong manh. Trong một cuộc phỏng vấn với Lục Vũ, Triệu Lệ Dĩnh cũng thẳng thắn chia sẻ rằng điều này sẽ giúp cô hiểu rõ hơn về những gì mình muốn và hiện tại cô còn mạnh mẽ hơn cả trước khi kết hôn. Ly hôn không có nghĩa là cuộc hôn nhân thất bại, và cuộc hôn nhân thất bại không có nghĩa là cuộc sống thất bại. Ly hôn chỉ là một lựa chọn. Có rất nhiều sự lựa chọn trong cuộc sống, vậy nếu bạn đưa ra lựa chọn sai thì sao? Sự thay đổi nhận thức này cũng đang ảnh hưởng đến quan điểm của thế hệ trẻ về hôn nhân và tình yêu. Ngày nay, hầu hết mọi người đều cảm thấy việc kết hôn hay không không quan trọng. Tôi cũng có những ý tưởng riêng độc đáo về việc có con. Sự kết thúc của một cuộc hôn nhân không phải là kết thúc mà là sự khởi đầu mới. Tuy Phùng Thiệu Phong đã bị phát hiện có bạn gái nhưng mối quan hệ giữa hai người vẫn rất tốt. Khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại buổi ra mắt phim Hoa Hướng Dương bế con, gần như toàn bộ khán giả đều vỗ tay. Mọi người thường nói rằng cô không xứng đáng với một gia đình giàu có và chỉ là một cô gái nhà quê. Phải mất 4 năm cô mới có thể thay đổi bản thân từ một người vợ giàu có thành chính mình. Trong khi đi cùng con trai, Phùng Thiệu Phong cũng học được cách chịu trách nhiệm. Đây là kết quả tốt nhất cho cả hai bên. Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác từ một cô gái nhà quê trở thành nữ hoàng điện ảnh mà mọi người mơ ước hiện nay. Phùng Thiệu Phong cũng vậy. Bây giờ anh ấy có thể tập trung vào công việc của mình và cả hai đều đã đạt được những gì họ mong muốn. Kết hôn không có nghĩa là bạn phải hiểu và hòa hợp với nhau. Nếu bạn không thể chấp nhận, bạn có thể ly hôn. Ngày nay, ly hôn không còn là điều quá khó khăn nữa. Thật khó khăn để duy trì hôn nhân, vì vậy ly hôn chắc chắn là tốt hơn là cứ tiếp tục như vậy. Bạn nghĩ gì về vụ việc giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong? Chào mừng bạn để lại tin nhắn ở phần bình luận.